Nam Mô A Di Đà Phật. Trong cuộc đời, ai rồi cũng có mong cầu một người bạn đồng hành, kề vai sát cánh từ thuở xuân xanh đến lúc tóc bạc. Nhưng không phải cuộc hôn nhân nào cũng viên mãn, không phải tình yêu nào cũng bền vững. Nhà Phật dạy rằng tất cả những cuộc gặp gỡ trên đời đều có lý do, và nhân duyên vợ chồng lại càng ẩn chứa nhiều tầng sâu của nghiệp báo, của nguyện ước và cả sự tu hành. Trong kinh Phật có câu: người gặp nhau trong đời chẳng qua là do duyên từ nhiều kiếp trước. Không phải ngẫu nhiên ta gặp người này mà không phải người khác. Không phải ngẫu nhiên người kia lại trở thành vợ, trở thành chồng của mình. Tất cả đều có nhân, có duyên, có quả báo từ vô lượng đời trước. Có người đến bên ta như một đóa hoa nở rộ trong mùa xuân, có người đến như cơn bão giông giữa đời. Nhưng dù là vui hay buồn, ấm êm hay trái ngang, thì mỗi cuộc hôn nhân đều là một phần trong nghiệp duyên đã gây tạo. Kiếp này gặp gỡ do duyên, tình xưa nghiệp cũ kết liền mà nên. Trăm năm một mối nợ đền, có khi trả hết có phen nói dài. Nhiều đôi vợ chồng đến với nhau để cùng trả nợ, cùng học bài học bao dung, nhẫn nại. Có khi người kia là người từng gây khổ cho mình trong quá khứ, nay trở lại để cùng nhau hóa giải. Cũng có khi chính mình là người từng làm tổn thương họ, nên kiếp này phải trả lại bằng những giọt nước mắt, bằng sự kiên nhẫn và nhường nhịn. Có 3 loại duyên vợ chồng trong Phật Pháp: báo ân, báo oán, đòi nợ, trả nợ. Người đến với ta để trả ơn từ kiếp trước, đó thường là những cặp đôi hòa thuận, yêu thương, hỗ trợ nhau trong cuộc sống. Báo oán, gặp nhau để trả thù, để dằn vặt, để làm khổ nhau. Đây là những cuộc hôn nhân đầy mâu thuẫn, xung đột, thường đưa đến khổ đau và tan vỡ. Trả nợ, một bên từng thiếu nợ tình cảm, vật chất của bên kia, nên kiếp này phải sống cùng nhau để trả dần. Sau khi trả hết, mối duyên tan biến. Có duyên thì gặp, có nợ thì nên, có ơn phải trả, oán đền cho xong. Hết duyên dù giữ cũng không, như mây tan biến của dòng hư vô. Vì vậy, người tu theo Phật khi lập gia đình không nên chỉ nhìn bằng cảm xúc nhất thời, mà phải nhìn sâu bằng tuệ giác. Hãy hỏi chính mình đến với nhau vì yêu thương, vì nguyện sống tử tế, hay chỉ vì nghiệp lực dẫn dắt? Người đời thường xem hôn nhân là đích đến của tình yêu, là bến đỗ bình yên sau bao năm tìm kiếm. Nhưng với người học Phật, hôn nhân không phải là nơi để dừng lại, mà là con đường để tiếp tục tu tập, chuyển hóa và trưởng dưỡng tâm linh. Bởi khi ta bước vào đời sống vợ chồng, ta không chỉ chung một mái nhà, mà còn chung những thử thách, những va chạm của chấp ngã. Chính trong cuộc sống gần gũi hàng ngày ấy, những yếu kém, sân si, cố chấp và cả yêu thương cũng đều bộc lộ rõ ràng nhất. Hôn nhân trở thành tấm gương phản chiếu chân thật nhất nội tâm của mỗi người. Hôn nhân đâu phải mộng mơ, mà là trường học để ngờ chính ta. Tu trong đối đãi thật thà, hơn ngồi núi vắng chỉ là hư danh. Trong đời sống vợ chồng, những lúc hiểu lầm, bất đồng là cơ hội để thực tập chánh ngữ, nói lời ái ngữ từ hòa. Khi một bên nóng nảy, bên kia biết nhẫn nhịn, chính là đang hành hạnh nhẫn nhục ba la mật. Những khi mỏi mệt, thay vì trách móc, cả hai cùng an trú trong hơi thở, lắng nghe nhau, thì đó là hạnh từ bi đang được nuôi dưỡng. Một câu nhẫn nhịn an nhà, một lời hòa ái nghiệp tà lặng yên. Vợ chồng là bạn tu hiền, cùng nhau bước nhẹ qua miền trần ai. Hôn nhân cũng là nơi để thực hành vô ngã. Bởi nếu ai cũng giữ cái tôi lớn, luôn cho là mình đúng, thì gia đình sẽ khó an vui. Nhưng nếu mỗi người biết lùi một bước, hạ mình xuống, nghĩ đến nhau bằng tâm từ, thì đó là tu. Và chính điều này mới chuyển hóa được nghiệp duyên, khiến cuộc sống vợ chồng trở thành nhân lành để cùng nhau tiến bước trên con đường tu tập.
Chẳng ai thắng giữa yêu thương, chỉ ai nhẫn nhịn nhường nhường mới sâu. Đường tu đâu phải riêng đâu, vợ chồng cùng bước đạo màu cùng xây. Do đó đừng nghĩ lấy được người mình yêu là xong, mà hãy nghĩ rằng làm sao để yêu đúng, sống đúng và cùng nhau tu đúng, để hôn nhân không chỉ là duyên trần mà là duyên Phật, trợ duyên cho nhau để giải thoát. Người học Phật hiểu rằng hôn nhân không phải là chỗ để hưởng thụ, mà là môi trường để rèn luyện tâm tánh, học cách nhẫn nhịn, tha thứ, yêu thương đúng nghĩa. Mỗi bất đồng, mỗi va chạm là cơ hội để quay về nhìn lại bản thân, sửa mình và hành trì lời Phật dạy. Vợ chồng là nghiệp hóa thân, cùng nhau tu sửa bước gần đạo tâm. Ai ơi chớ nghĩ sai lầm, tình yêu là pháp, là mầm Bồ đề. Khi có hiểu sẽ có thương. Khi biết vợ chồng là nhân duyên từ nhiều kiếp, ta sẽ bớt trách móc, bớt đòi hỏi, thay vào đó là tâm biết ơn. Nhờ có người đó, ta mới học được từ bi, kiên nhẫn và tu sửa mình. Trên đời này không có gì tồn tại mãi mãi. Người hôm nay còn bên ta, mai có thể hóa thành người dưng trong lặng lẽ. Tình cảm dù sâu đậm đến đâu, nếu đã hết duyên thì cũng phải rời xa. Duyên đến thì đón, duyên đi thì tiễn, nhẹ nhàng như mây bay ngang trời. Không phải vì vô tình, mà là vì đã hiểu đạo lý vô thường. Duyên tan chẳng phải vì sai, mà do nghiệp cũ đã phai giữa đường. Chấp chi một giấc vô thường, buông tay mới thấy tâm hương nhẹ nhàng. Buông xả không có nghĩa là vô tâm, không có nghĩa là phủ nhận tất cả kỷ niệm, mà là hiểu rằng mọi sự trên đời đều là duyên khởi, do nhiều yếu tố mà thành, và cũng do nhiều yếu tố mà tan rã. Khi duyên đã tận, người học Phật không nên níu kéo, oán trách hay đắm chìm trong đau khổ, mà hãy hồi hướng thiện lành, cầu mong cho người từng thương được an vui trên con đường họ chọn. Ta không giữ một bàn tay, mà gìn giữ tấm lòng này bình an. Người đi theo nghiệp đã mang, ta ngồi niệm Phật nhẹ nhàng tiễn duyên. Buông xả là một hình thức giải thoát. Khi tâm không còn vướng bận, không còn đắm chấp vào người, vào cảnh, vào quá khứ, thì tự nhiên lòng sẽ thanh thản. Phật dạy khổ là do chấp, mà chấp là do si. Thấy được sự vô thường, khởi tâm buông xả, ấy là trí tuệ. Vì vậy, khi một mối duyên tan vỡ, đừng xem đó là dấu chấm hết cho hạnh phúc, mà hãy xem như một bước ngoặt để trở về với chính mình, trở về với con đường tu tập. Thay vì hướng ra ngoài tìm kiếm, hãy quay về nội tâm để chữa lành. Vì rốt cuộc không ai làm ta khổ ngoài chính tâm ta chấp trước. Cánh chim bay cuối hoàng hôn, duyên xưa cũng hóa hư không nhẹ nhàng. Đứng yên giữa cõi trần gian, mỉm cười một kiếp đã mang đã tàn. Không phải cuộc hôn nhân nào cũng bền vững. Có những mối duyên sau khi đã trả xong nợ, học xong bài học thì tự nhiên tan. Lúc đó người học Phật không nên oán trách hay níu kéo, mà nên buông xả với lòng bình thản, để mỗi người được tiếp tục tu trên con đường riêng của mình. Buông xả không phải là bỏ cuộc, mà là chấp nhận quy luật vô thường. Đã là duyên, hợp thì tụ, tan thì lìa. Đã là nghiệp, trả xong thì đường ai nấy đi, không còn vướng mắc. Người học Phật không ôm hận, không níu kéo, mà hồi hướng, nguyện cầu cho đối phương an lạc trên con đường riêng của họ. Chuyện duyên như ánh sao rơi, còn nhau phút chốc lặng lời biệt ly. Người tu chẳng giữ sân si, chỉ mong tất cả an vì đạo tâm. Nam Mô A Di Đà Phật. Kính thưa quý vị và các bạn, duyên vợ chồng không phải chỉ là duyên riêng của tình cảm đôi lứa, mà còn là bài học nhân quả rất lớn trong cuộc đời tu tập. Biết trân quý nhau, biết cùng nhau tu sửa, biết buông khi cần buông, đó mới là cuộc sống chánh niệm, tỉnh thức trong nhân duyên vợ chồng. Nếu bạn đang có một người bên cạnh, xin hãy trân trọng. Nếu bạn đang khổ đau vì hôn nhân, xin hãy quay về với lời Phật dạy mà hóa giải.
Nếu bạn đã bước ra khỏi một mối duyên, xin hãy hồi hướng cho nhau để ai cũng được an lành trên đường đạo. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian để lắng nghe. Nguyện cho chư vị luôn an trú trong chánh niệm, sống trọn nghĩa duyên trần thế và cùng nhau hướng về Tây phương cực lạc. Nam mô A Di Đà Phật.